Huyệt trung lữ du BL29. Vị trí: huyệt trung lữ du BL29 nằm ngang mức lỗ cùng sau thứ ba, tương ứng vùng khe S3, S4, trên đường nửa bả, tuyến tham chiếu cách đường giữa lưng 1,5 thốn. Cách lấy huyệt: mặc dù các đốt sống từ S1 đến S5 đã hợp nhất thành xương cùng, dấu vết phân đoạn của chúng vẫn còn được phản ánh qua sự chuyển tiếp giữa các mức và đặc biệt qua hệ thống lỗ cùng, những mốc neo quan trọng trong định vị vùng cùng. Cách 1. Qua đường Triphyé. Qua hai điểm cao nhất của mào chậu, xác định đường Triphyé. Đường Triphyé thường tương ứng mức mỏm gai L4. Từ L4 đi xuống vùng thắt lưng dưới để đến khe L5S1. L5S1 là khe gian đốt cuối của cột sống thắt lưng, sau đó chuyển sang xương cùng S1. Từ S1 trở xuống, bắt đầu hệ phân đoạn xương cùng từ S1 đến S5. Lỗ cùng sau thứ ba tương ứng vùng khe S3, S4. Huyệt trung lữ du BL29 nằm trên đường nửa bả, 1,5 thốn từ đường giữa lưng, tại mức khe S3, S4, tương ứng lỗ cùng sau thứ ba. Cách 2. Qua chuỗi lỗ cùng sau. Xác định lỗ cùng sau thứ tư ở vùng gần bờ trên nếp liên mông. Từ đây xác lập chuỗi lỗ cùng theo trục dọc xương cùng. Lỗ cùng sau thứ tư vùng khe S4, S5. Lỗ cùng sau thứ ba vùng khe S3, S4. Lỗ cùng sau thứ hai vùng khe S2, S3. Và lỗ cùng sau thứ nhất vùng khe S1, S2. Khi sờ theo chuỗi này, các lỗ cùng hiện ra như các điểm lõm liên tiếp trên nền xương cùng. Huyệt trung lữ du BL29 nằm ngang mức lỗ cùng sau thứ ba, tương ứng khe S3, S4 và trên đường nửa bả, 1,5 thốn từ đường giữa lưng. Cách 3. Qua gai chậu trên sau. Xác định vùng xương cùng bằng cách sờ từ nếp liên mông đi lên. Di chuyển ngón tay chếch lên trên và ra ngoài khoảng 3 thốn theo hướng 45 độ. Đến khi gặp một mốc xương nhô nhẹ hai bên. Mốc này là gai chậu trên sau, mốc bề mặt giúp định hướng vùng xương chậu sau. Gai chậu trên sau nằm gần các lỗ cùng trên, thường được dùng như một mốc cảm nhận ban đầu để định hướng vùng S1, S2. Từ vùng này có thể xác định trục ngang đi qua lỗ cùng sau thứ nhất, làm cơ sở đối chiếu với hệ lỗ cùng phía dưới. Trung lữ du BL29 nằm trên đường nửa bả, 1,5 thốn từ đường giữa lưng, tại mức S3, S4, lỗ cùng sau thứ ba. Neo điểm. Cùng mức ngang với trung lữ du BL29, mức lỗ cùng sau thứ ba S3, S4. Trung liêu BL33 nằm tại vùng lỗ cùng sau thứ ba. Cùng trục dọc trên đường nửa bả với trung lữ du BL29, cách 1,5 thốn với đường giữa lưng. Phía trên, khe S2, S3, bàng quang du
BL28. Phía dưới, khe S4, S5, bạch hoàn du, BL30. Tác dụng và chức năng chính. Điều hòa đại trường, hỗ trợ tiêu hóa, điều chỉnh chức năng đại trường, cải thiện nhu động ruột, ổn định tiêu chảy và táo bón do rối loạn khí hóa. Ôn trung, tán hàn vùng hạ tiêu, làm ấm và loại bỏ hàn tích hạ tiêu, cải thiện lạnh bụng, phân lỏng kéo dài và tiêu hóa kém do hàn. Thông kinh hoạt lạc vùng thắt lưng, khai thông kinh bàng quang vùng thắt lưng, giảm đau cứng lưng và hạn chế vận động. Hành khí, hóa ứ, giảm đau, lưu thông khí huyết, giảm ứ trệ dọc kinh mạch, giảm đau lan vùng hông sườn và bụng dưới. Kiện cố hạ tiêu, hỗ trợ chức năng cơ bản, tăng cường chức năng hạ tiêu, ổn định tiêu hóa và vận động ruột trong các tình trạng mãn tính.